Xin chào mọi người, mình tên là Huệ. Hôm nay mình lại quay lại đây để chia sẻ với mọi người một cái thông tin vô cùng hữu ích. Đó là chúng ta hôm nay Huệ sẽ chia sẻ với chúng ta cái cách là để liên kết dữ liệu giữa Word và Excel một cách rất là đơn giản nhé. Mọi người cùng tham khảo ha. Trước tiên là chúng ta sẽ có hai cái trang, đó là Word và Excel. Các bạn sẽ mở lên. Ví dụ như file Word thế này đi. File Word này đi ha. File Word khác đi. Rồi, ví dụ cái này là file Word ha. Mình mở file Word lên. Mình muốn liên kết giữa hai cái file Word và Excel này thì mình sẽ làm như thế nào? Ví dụ nhá. Đấy nha. Ví dụ sẽ có cái nội dung bên Word như sau. Tôi là Huệ, sinh năm 1987 đi. 1987. Đó. Rồi ở bên, vậy thì ở bên bên Excel này hệ cũng sẽ gõ là 1987, ví dụ như vậy nhé. Sau đó ở bên vị trí Excel này hệ sẽ nhấn vào copy ha, nhấn vào copy này, copy đây này, nhấn vào copy ha. Đó. Sau đó mình sẽ đưa sang bên Word, mình nháy bôi đen đi, mình sẽ nháy vào pass này, và mình sẽ không chọn vào pass luôn mà mình sẽ chọn vào pass basic ha. Đó, pass basic. Sau đó nó sẽ hiển thị cho các bạn một cái hộp thoại như thế này ha. Hộp thoại có tên là pass basic. Các bạn sẽ nháy vào là pass link, và các bạn sẽ nháy vào là information, nháy vào đây, các bạn sẽ nháy vào OK. Đó. Tiếp tục các bạn là ngay tại cái vị trí mà khi các bạn copy bên Excel, các bạn sẽ thay đổi một cái nội dung khác, đó là sinh năm 1986 đi. Các bạn sẽ thấy là ở bên Word nó cũng sẽ đổi là sinh năm 1986, mọi người theo. Đó. Bên đây là các bạn cái cách để chúng ta đổi cái file Word từ bên xin lỗi là chúng ta sẽ liên kết cái file Word sang bên file Excel, các bạn ha. Nó rất là đơn giản đâu mà. Hoặc là mọi người gõ thêm một cái nữa nhé. Mình sẽ gõ là tôi năm nay là 34 tuổi. Đó. Thì ở bên này sẽ cũng gõ là 34. Và cũng làm tương tự, sẽ copy. Đó là copy rồi. Rồi sau đó hãy nháy vào 34 tuổi đây. Rồi sẽ nháy vào pass. Nhớ là nháy vào pass basic ha. Rồi tiếp tục nháy vào, sau khi mà như vậy thì mình sẽ nháy vào pass link, mình chọn là information, mình nháy vào OK. Rồi tại đây mình đã thấy là 34, mọi người thấy không? Đó. Đây là cái cách để chúng ta liên kết dữ liệu giữa Word và Excel vô cùng đơn giản, mọi người cùng tham khảo nhé. Và nhớ là đừng quên đăng ký kênh YouTube của Huệ để có thể là theo dõi nhiều những cái video tiếp theo nữa. Cảm ơn mọi người. Xin chào.